Phiền ai đó ghé đây mượn bờ vai mỗi ngày, lúc bấp bênh rối bời, lúc chán chê cuộc đời. Chuyện tôi muốn nói đây về có những tấm lòng không nên tỏ, bởi khi biết rồi cũng chỉ giữ trong tim, tự tình lúc không giờ. Đừng nói dối những ai đặt lòng tin vào bạn, và cũng đừng đặt lòng tin vào những ai chỉ muốn dối lừa mình. Ôi chú cho Vân ơi, em coi nè, mấy cái bưu thiếp hình hoa đẹp ghê chưa? Em thấy cái bông nào đẹp nhất? Em thích bông cúc họa mi. Bông cúc họa mi hả? Ôi chị tưởng em thích bông sen. Tại vì em giống như là bảo vật của Việt Nam vậy đó. Nên là chị nghĩ là em sẽ giống như là quốc hoa. Nhưng mà em lại thích bông cúc họa mi. Tại sao vậy? Tại vì em thích cái sự tinh tế và đơn giản của cúc họa mi á. Trong đám cưới của em thì cái bộ photoshoot đầu tiên thì cái hình chụp cũng là bông cúc họa mi. Theo những gì mà chị biết thì chúng ta có cùng niềm yêu thích đấy. Em thấy cái cuốn sách trên đó không? Dạ. Đây là cái cuốn sách mà chị viết thơ cúc họa mi. Thì cũng yêu hoa cúc họa mi lắm. Tại vì cuốn cúc họa mi này là chị bị ám ảnh với loài hoa này. Và chị ra Hà Nội á, cái chị thấy là trong cái trung tuần tháng 11 là cũng cái tuần sinh nhật chị, nó lạnh như vậy. Sao mà nó có thể có những cái loài hoa mà nở ra trắng muốt? Chắc chắn là nó cũng nội lực lắm em. Mà gánh hoa đi trên đường á, như một bài thơ. Dạ. Mà làm cho người ta ám ảnh tới nỗi em có nhớ là cứ tháng 10, tháng 11 là tất cả các Facebook ai cũng sẽ vòi vĩnh một thứ là có ai ở ngoài Bắc không, gửi về cho chùm cúc họa mi cho nó dễ thương. Dạ, thật ra thì lý do mà tại vì em thích bông cúc họa mi này nhất trong ba cái á, là tại vì khi mà mình nhìn vào á, mình sẽ thấy cái sự mảnh mai, trời giá rét thì nó cũng đứng vững, và đặc biệt là em rất là thích những cái mà nó có màu vàng. Nó giống như kiểu một cái hào quang, xong rồi ở phía bên ngoài nó có màu trắng, cảm giác giống như một cái vầng hào quang. Ôi, dạ, bây giờ chị mới nhận ra nha. Vậy mà tại sao trong ký ức của chị thì chị lại luôn luôn bị tiêu cực ấy, là chị nhìn cái màu vàng chị sợ. Tại vì chị thấy cái màu vàng nó giống như là cái màu phản bội ấy, với lại là nó là màu của kim tiền. Nên lúc nào chị nhìn màu vàng chị lại thấy ô, cái này là danh vọng, là tiền, là chị sợ. Nhưng mà Vân hay một cái là Vân nhìn ra cái tích cực của nó là màu của hướng dương, màu của mặt trời, màu của nắng ấm. Đúng là cuộc sống cái gì nó cũng có hai mặt, mà tùy góc nhìn của mỗi người sẽ thấy vui hay là buồn. Thì hôm nay rất là vui bởi vì Vân là rất là bận rộn về đám cưới, vừa mới xong cũng có nhiều chuyện phải lo cho gia đình nhỏ nè. Nhưng mà vẫn dành thời gian qua uống một ly nước suối nghe, không phải rượu nha. Uống một ly nước suối với Trinh. Thì chị lọc ra một số những cái lá thư mà thật sự họ có tương đồng với câu chuyện của khách mời. Nó cũng tương đồng với câu chuyện của cúc họa mi, hay là sen ở trong bùn, hay là những đóa hoa forget me not thạch thảo. Mình sẽ chọn một lá thư và xem là bạn muốn gửi gắm đến chúng ta điều gì nha. Dạ. Vân có hay đọc thư không? Em rất là hay viết thư ạ. Viết thư bằng thư tay hả? Dạ, giống như là kiểu em mà muốn nói một cái gì đó với một người nào đó. Tại vì em không phải là một người mà bộc lộ quá nhiều cảm xúc lúc nói chuyện. Thì khi mà em muốn bộc lộ cái cảm xúc hoặc là cái suy nghĩ của em á, thì em sẽ viết thư cho người đó hoặc là viết tin nhắn cho người đó. Nhưng mà em rất là thích viết thư tay. Tất cả những cái mối quan hệ gọi là có một chút lãng mạn hoặc sâu sắc của em từ xưa tới giờ thì đều có liên quan đến thư tay rất là nhiều. Nó bắt đầu từ những cái nốt nhỏ đính trên tủ lạnh, hay là kẹp vô cái cuốn tập, hay là như kiểu là một cái lá thư dài để tâm sự? Dạ không, em là một người hơi kiểu cách, cho nên là tất cả nó đều phải là thư tay hết. Và đều phải có cái dấu sáp đóng vô xong rồi kiểu gửi đi. Ý là những cái dịp đặc biệt thì em sẽ dùng thư kèm một món quà. Ví dụ như mình thương thảo hợp đồng hay là mình làm về những kinh tế thì nó dễ lắm, tại vì nó đã có công thức rồi. Và nó luôn luôn là trong cái tình huống này thì win-win hay là như thế nào đó. Cái số liệu mình như thế mà thì nó dễ lắm. Nhưng mà về cảm xúc á, nhiều khi mình sẽ bị cảm xúc của mình chi phối ở thời điểm đó mà mình không hiểu cái ý người đó muốn nói. Thậm chí là không chỉ riêng cái việc là
nói đến những cái cảm xúc tích cực, mà những cái tiêu cực như là mình cần tranh luận hay là mình cần giải quyết vấn đề, thì khi mà mình viết thư á, mình sẽ có cái thời gian để mà mình tự kiểm điểm bản thân mình. Khi mà mình viết thư thì nó giống như người ta gọi là uốn lưỡi 7 lần vậy đó. Thì này cũng cầm bút 7 lần, mình suy nghĩ xong lại gạch đi gạch lại. Cho nên em nghĩ là những cái thông điệp ở trong những bức thư nó là một cái sự chắt lọc. Và cũng không biết làm sao mà chị luôn luôn có cảm giác chạm vào những lá thư mình có cảm giác như kết nối thật sự vào tâm tư của một ai đó, bởi vì mình đọc ngôn ngữ của họ trên cái sự chậm và cảm thông của mình nhiều hơn là nghe, bởi vì tác động với âm thanh nhiều khi chúng ta còn có nhiều cái quyết định khác nữa. Thôi bây giờ mình đọc nha. Em chào chị Trinh. Em đã xem hết cả 4 số Tự Tình Lúc Không Giờ của chị. 4 số chắc là bạn xem những cái ngày đầu tiên á. Em thật sự thấy chia sẻ ở đó em cũng không biết email này liệu có được chọn không, nhưng em vẫn muốn kể cho chị nghe. Em tên là Duyên, một cô sinh viên tỉnh lẻ lên thành phố học. 4 năm ở trên Hà Nội, em cũng tự mạnh mẽ. Cũng có lúc khi nghĩ là chả cần đến đàn ông. Nhưng giờ em bị nghiệp quật chị ạ. Em cùng lúc có tình cảm với 2 người đàn ông. Điều này có vô lý không ta? Hoặc có thể những người nói như vậy là lăng nhăng. Nhưng em hoang mang lắm. Em hiện đang có người yêu, người ấy cũng thương em, nhưng anh ấy luôn có cái gì đó rất là bí ẩn. Anh ấy chả bao giờ kể về mình, dù là điều nhỏ nhất. Hàng ngày bọn em cũng chỉ đến tầm 10 giờ tối khi mà anh ấy rảnh mới nói chuyện cùng nhau một chút. Mặc dù mới quen nhau được 3 tháng, tuy ngắn ngủi nhưng bọn em vẫn chưa có một buổi đi chơi nào thật sự. Kể cả những buổi đi ăn riêng với nhau, ngắn buổi tối cũng chưa hề vượt được 2 bàn tay. Thì em có thể thông cảm, có thể hiểu là anh ấy bận, nhưng nó mang cho em cảm xúc lạ. Cũng ở hiện tại có một anh nữa đang theo đuổi em. Đó là sự hỏi han quan tâm nhiều hơn là một người khi em bướng bỉnh muốn trị. Khi em không nói, anh ấy sẽ nói nhiều để không có sự im lặng. Mặc dù cũng chưa gặp nhau, mà chỉ cần em đồng ý thì anh ấy có thể ra Hà Nội để gặp em. Nhưng anh ấy từng lỡ bước và hiện tại đang có một người con trai. 2 người, một người là người yêu mà không có gặp được thường xuyên, không muốn làm họ tổn thương. Nhưng với họ em thấy thiếu sự an toàn, luôn luôn có một sự khách sáo, xa cách nhất định. Cái chuyện đùa thôi đôi khi cũng ngại nữa, có khi là sợ nữa. Còn với người kia, cái người mình chưa gặp mặt á, thì mình lại tin tưởng. Nhưng mà khi họ ngừng nhắn tin cho em thì em lại nhớ, muốn được trò chuyện với họ, trêu cho họ giận. Em mâu thuẫn lắm chị ạ, không biết phải làm sao nữa. Em cũng muốn thử lý trí nhưng không được. Còn nghe con tim thì em cũng không biết là con tim của mình đúng hay sai. Đúng là không chọn được nơi để tin. Đó, một lá thư mình nghe mình thấy rối, nhưng thật sự ở ngoài đời nhá, chuyện này nó còn rối hơn rất là nhiều. Mà các bạn giống như là luôn nghĩ đây là trường hợp cá biệt đó Vân, là chỉ có một mình mắc vào. Nhưng mà Vân có bao giờ thấy bạn bè xung quanh mình hay là mình đã nghe đâu đó câu chuyện tương tự như vậy không? Thật ra là có vài điểm ở trong cái lá thư này mà em chưa hiểu rõ về nhân vật, cho nên em cũng không có đánh giá được. Thứ nhất là bạn ấy nói bạn sinh viên, nhưng sinh viên năm nhất thì nó sẽ khác với sinh viên năm cuối về tâm lý. Đúng. Rồi em tự cầm em ngó lại một cái là em biết liền. Và có thêm một cái nữa là với cái chàng trai mà chị nói chuyện á, thì nó chỉ dừng lại ở những cuộc nói chuyện hay không? Nó chỉ là tâm sự bình thường hay thôi, hay là nó có những cái những cái đoạn hội thoại khác nó liên quan đến chuyện tình cảm đề cập đến. Đúng. Vì nếu như trong trường hợp là bạn ấy nói chuyện tình cảm với cả 2 người thì nó lại là một cái tình huống khác. Còn bạn ấy đang có bạn trai nhưng bạn ấy tâm sự và trò chuyện với một người bạn khác giới khác, và bạn ấy có tình cảm với người đó một cách đơn phương thì lại là một tình huống khác. Nhưng nếu như mà em trò chuyện với chị mà chị bảo là bất cứ khi nào Vân cần, chỉ cần Vân gật đầu thì chị sẽ xuất hiện trước mặt của em, thì em có nghĩ đó là một mối tình bạn đơn thuần hay không? Mặc dù chị đang ở xa lắm. Đó là lý do vì sao mà người ta phân ra là bạn bè, bạn, rồi bè, xong rồi có cả tri kỷ, có cả những người mà mặc dù không phải là tình cảm lứa đôi nhưng mà khi cần thì người ta cũng sẽ có mặt hỗ trợ mình. Trong thư này bạn có nói là bạn cảm thấy là bạn mâu thuẫn, bạn không biết phải làm sao, không biết làm đúng hay sai. Thì với những cái kinh nghiệm ít ỏi mà em có thì thật ra em thấy cái điều đầu tiên là bạn ấy đang chưa biết thương bản thân bạn ấy. Thật ra bạn ấy có thể là trong tư tưởng bạn ấy nghĩ là bạn ấy ích kỷ,
nhưng thật ra bạn ấy không hề ích kỷ, mà bạn chưa biết thương bạn ấy. Tại vì cái người mà biết thương mình thì sẽ phải ưu tiên mình lên hàng đầu và biết mình sẽ xứng đáng với điều gì để lựa chọn. Nên nhưng mà cũng không trách được, tại vì có thể là tuổi đời của bạn còn nhỏ và những cái kinh nghiệm sống nó cần phải được bồi đắp. Nhiều khi là mình cũng phải sai chỗ này một chút, sai chỗ kia một chút, thì từ đó mình mới chọn ra được cái hướng đi đúng. Nhưng mà nghe bạn ấy bảo là bây giờ không tin ai được hết thì thấy hơi bị bi quan quá. Ra cuộc sống nó rất là đẹp, mà mình lúc nào mình cũng nên nghĩ về những điều tích cực và tốt đẹp hơn, không nên nghĩ là bây giờ không tin được ai. Tại vì khi bạn nói đoạn đó chị mới giật mình, là chị nhớ là trong cuốn sách của chị cũng có 4 cái câu thế này: chả tin một điều gì, cứ thế mà già đi, một cuộc đời như vậy, đòi hạnh phúc kiểu chi. Thì thật ra 4 câu này chị viết cho chị. Cũng có một cái khoảng thời gian mà mình thấy ủa sao mình đụng cho cái gì cũng đổ bể, mình đụng vô ai thì người đó cũng gian dối. Và chị thấy đúng là một cuộc sống như vậy, chẳng tin được ai cả. Ai cũng ôm một cái quyền lợi riêng, ai cũng có một mục đích mà họ cần phải điều khiển hết. Và mình bỗng nhiên thành con rối, mình quá ngây thơ rồi. Nhưng sau đó mình suy nghĩ lại là ô, một cuộc đời như vậy à, mà mình cứ chẳng tin ai cả, mà cứ thế mình già đi, rồi mình đòi hạnh phúc kiểu chi. Thôi thà là mình nhìn nhận là mình cũng có ngây thơ thật. Nhưng quả thật là trong cái chuyện mà mình bị lừa đó thì cũng có niềm vui, thì mình mới đâm đầu vào chứ, đúng không? Em nghĩ là tất cả mọi việc trong cuộc sống khi mà mình làm á, mình phải nghĩ trước là mình làm cái đó cho mình kìa. Mình làm cái đó là vì chính bản thân mình. Có nhiều bạn hay đến nói với em là tại sao mà em hết lòng trong công việc, em hết lòng trong tình yêu, nhưng mà người đó lại đối xử không tốt với em, công việc lại không trả tương xứng với em. Nhưng nếu như mà mình ngồi lại mình nói là trong cái quá trình mà mình cố gắng hết mình vì công việc là mình đang cố gắng vì mình mà. Chính bản thân mình sẽ có thêm kinh nghiệm, chính bản thân mình sẽ có thêm kiến thức. Còn khi mình hết lòng trong tình yêu là mình tự hào về bản thân mình trước, mình đã là người đàng hoàng, mình đã là người đúng rồi. Còn cái việc mà những người khác sai với mình á, thì cái đó là cái karma, cái nghiệp của người ta. Với trong trường hợp ở trong bức thư này, hoặc là những trường hợp mà chị Trinh vừa kể, thì em nghĩ chỉ đơn giản là mình chưa gặp đúng người và đúng thời điểm thôi. Còn khi mà mình đã gặp đúng người rồi thì mình sẽ thấy cái gì nó cũng đúng hết. Và khi đó mình ngồi lại mình sẽ thấy là trước kia mình đúng với những người đã sai với mình là để mình gặp được cái người này nè. Tại vì nếu như những người kia sai với mình mà mình cũng sai luôn thì mình sẽ không bao giờ gặp được người này, vì người ta sẽ không muốn ở cạnh một cái người mà đã sai trước đó. Đó thì mình cứ, em nghĩ là tất cả mọi thứ nó do mình tư duy một cách tích cực thì nó sẽ tích cực hơn. Giống như là mình nghĩ ra ngoài cái hộp như người ta thường nói. Chị nhớ có nhiều lần nhận được những cái câu đố hóc búa lắm. Chẳng hạn như là nếu bạn đang đi trong một đêm giông tố, bạn đi cùng tài xế của mình trong một chiếc xe hơi, bỗng nhiên thấy cái két trước mặt ở một cái đoạn đường vắng là một bà già đang run rẩy nhờ bạn đưa vào trong viện cấp cứu. Còn kế bên đứng dưới mưa ở trong trạm xe buýt là cái người bạn yêu thương của mình, cái người crush mà mình yêu quý. Bỗng nhiên có một cơ hội để chỉ có thể một chỗ trên xe thôi để chở, hoặc là bà già đi bệnh viện, hai là cái người mình thương bấy lâu lắm mới được gặp lại, ngàn năm mới có một. Bạn sẽ chở ai? Đến câu này đối nhỉ? Đúng, tới đây là A, B. Một cái là về phạm trù đạo đức, một cái là về con tim. Bây giờ nghe con tim hay nghe lý trí? Đấy, Vân nghĩ làm sao? Câu này căng này nha. Đây là câu hỏi mà Trinh thấy là một trong những câu hay đố người ta, khiến người ta mệt mỏi nhất. Nhưng thử nghĩ ra ngoài cái hộp thử xem mình có cách giải quyết nào khác không? Đây là một, em nghĩ nó sẽ không phải là một câu đúng sai, mà nó là một cái câu để thử về tâm lý của cái người được đố, xem họ sẽ là một người theo một cái gọi là trường phái nào. Những cái người mà họ về gọi là thiên về cái đạo đức và về cái nề nếp của cuộc sống thì chắc chắn họ sẽ chọn cứu người lớn tuổi, người già, đúng không ạ? Còn những người đó là tôi vì tình yêu, nhân viên tình yêu thì chắc chắn là tôi sẽ cứu bạn gái. Nhưng mà có những người họ thực tế và họ nhìn vào vấn đề của sự việc thì họ sẽ nói là ai nặng hơn người cứu. Giờ không quan trọng là bạn gái hay là bà già, nhưng mà bây giờ ai nặng hơn thì mình phải cứu. Không, thật ra là cô gái cũng không bị gì hết á, cổ chỉ là đứng chờ xe buýt hoài không có, trễ xe. Đó thì trong trường hợp đó là mình xem là cái người nào cần được cứu hơn thì mình sẽ cứu người đó. Thì đối với em thì em cũng
Em cũng không biết là em trường phái nào. Đó, nhưng mà em vừa đưa ra một hướng giải quyết rất hay, đó là phương án C. Suy nghĩ thật kỹ xem trường hợp nào cần được ưu tiên trước thì chúng ta hãy quyết định. Nhưng còn có đáp án D. Và thường những người nào chọn đáp án D không nằm trong AB thì sẽ dễ được tuyển dụng. Ví dụ đáp án D có người nói rằng tôi đi cùng với tài xế mà, tôi có thể đưa chìa khóa xe cho tài xế, nói rằng làm ơn giúp tôi đưa bà già đến với viện cấp cứu, đây là tiền này, còn tôi ở lại che dù cho người tôi thương nói chuyện lúc lắc nhớ quay về đón tôi nha. Tôi thấy cái lãng mạn một cái đêm mưa mình ngồi kế bên đây thì mình có được cả hai. Một, mình vẫn giữ được cái phạm trù đạo đức của mình. Hai, mình vẫn có được cái người mà mình thương, lương tâm mình không có cắn rứt. Và đó là một trong những câu trả lời trên cảm thấy thỏa mãn. Mặc dù mình không có được gợi ý là có nên chọn A hay chọn B. Người ta đâu có nói là không có phương án C, ưu tiên cho trường hợp nào cần thiết hơn. Người ta cũng đâu nói là có phương án D. Vậy bạn gái ơi, phương án C hay D viết thêm vào là do bạn chọn. Bạn chỉ đưa cho chương trình một, em chọn anh A là cái người mà em đã chọn thương mà vẫn rất bí ẩn, có nhiều khuyết điểm mà em không biết là có thương em không, rất xa cách. B, em chọn một người ở xa, người rất là quan tâm tới em nhưng người đó đã có một đời vợ và đã có một người con rồi, nhưng mà sẵn sàng đến gặp bạn em khi nào em muốn. Đó có phải là hai phương án tốt nhất không em? Em có muốn chọn C và D không? Ví dụ như là Vân có thể viết thêm cho bạn phương án C và D thì nó sẽ là phương án gì ta? Phải là một cái người mà rất là giàu tình cảm thì mới để bản thân mình vào một cái tình huống như thế này. Đúng rồi. Tại vì thật sự là nếu mà một người logic và suy nghĩ thì thấy cả hai anh này là đều không xứng đáng với bạn. Bạn trai hiện tại là đã không đúng rồi. Còn cái người thứ hai thì mình cũng không đánh giá được. Mình không đánh giá được tại vì mình không có nhiều cái dữ liệu. Đặc biệt là với một người mà họ đã có gia đình và họ đã có một đứa con rồi thì chắc hẳn là số tuổi họ cũng phải hơn cô gái này rất nhiều. Chính xác. Thì cái việc họ dẫn dắt cái luồng thông tin là một điều có thể xảy ra. Bạn ấy nên bình tâm hơn. Không chọn ai nên trong số dừng họ. Nên dừng lại và bình tâm hơn. Tại vì nếu như mà chàng trai đầu tiên đã tốt rồi thì chắc chắn sẽ không có sự xuất hiện của chàng trai thứ hai. Nhưng mà nếu mà chàng trai thứ hai mà gọi là đủ tốt để bạn ấy từ bỏ chàng trai thứ nhất thì nó cũng đã không có chuyện để nói rồi. Có nghĩa là cả hai người này đều thiếu một cái gì đó để cho bạn ấy có đủ niềm tin. Thì thôi bây giờ mình hãy đầu tư vào chính bản thân mình trước đi. Mình chờ cái người mà người ta thật sự xứng đáng. High five. Thật ra đây chính là đáp án mà chị muốn nói với em mà chị ngại đó. Chị nói thật với em nhé là thời gian sau 10 giờ đêm rất quan trọng. Vì em đi ngủ muộn hơn 12 giờ khuya thì em sẽ bị thâm mắt nè, lên mụn nè, các cơ quan hoạt động không tốt nè, em trông sẽ rất là xấu xí và gương mặt của em sẽ bị xuống sắc. Mà em dành sau cái thời gian đó em tầm 10 rưỡi mới nhắn tin cho người ta và em chờ đợi, em khắc khoải, em đưa mình vào một cái trạng thái mắc kẹt vào trong những cái cảm xúc thụ động như vậy á, nó không có tốt cho một cái lứa tuổi đang ăn đang lớn. Chỉ sau 10 giờ đêm, 11 giờ đêm giờ đó người ta rảnh, người ta mới nhắn tin cho mình 1-2 tên và em cũng không có chắc là người này, em vẫn có cảm giác không kết nối được với người này. Mà người ta nói phụ nữ mình trực giác rất là mạnh, họ nói cái gì là có cái đó. Thì em có thấy rằng mình đang là một cái người đứng ngoài lề cuộc sống của anh ta quá nhiều hay không? Và cái mô típ tương tự, cái người thứ hai thì em lại hoàn toàn tưởng rằng biết nhưng em cũng không có biết gì về họ ngoài những cái tin nhắn trên điện thoại, trên FaceTime, trên những gì họ dẫn dắt thông tin. Họ nói sao thì em phải nghe vậy thôi. Vậy thật ra cả hai có phải là cái điều mà em cần không? Hay là em có thể dành thêm cái thời gian quý giá của mình sau 10 giờ đêm, hoặc thời gian cả ngày, hoặc thời gian nhắn tin này để em làm cái chuyện gì đó có ích hơn, cho em nâng tầm cái giá trị mình lên, và mây tầng nào thì sẽ gặp mây tầng đó. Em củng cố bản thân mình là người có ích. Em tin là mình sẽ có người xứng đáng đến với mình. Còn bây giờ chị nghĩ là em đang không tin vào mình, đến mức mà em phải dựa vào niềm tin của những cái người đàn ông nói rằng là em tốt lắm, em đẹp lắm, em xứng đáng mà, em xứng đáng có anh mà. Không, chị nghĩ là niềm tin phải đặt vào trong tay của em cơ. Em nghĩ bạn này viết thư này thì chắc tầm là 20-21 tuổi. Tầm đó. Thì lúc đó mình cũng kiểu yêu đập đầu. Và mình cũng không biết là, mình biết chắc chắn 10 là không thể nào mà mình end up được với cái người này. Nhưng mà mình vẫn cứ cần cái cảm xúc đó. Mình cứ yêu, mình cứ bước vào. Và thật sự là nếu mà bây giờ nói bạn ấy suy nghĩ một cách thực tế và logic quá, là nghĩ đến đời sống hôn nhân sau này mình cần phải một người tốt như thế nào, sao quá thì thôi không nên. Mình không nên để một cái cây nó lớn, nó phải có thời gian. Chứ mình không thể nào bắt tự nhiên nó vừa mới đâm chồi một xíu là không phải ra hoa kết trái liền. Thì chuyện đó nó trái với tự nhiên. Nhưng mà
Nên là lúc mà em đọc cái thư này á, em đang cố gắng suy nghĩ là lúc 19 tuổi thì mình cần nghe lời khuyên như thế nào, lúc 20 tuổi thì lúc đó mình sẽ giải quyết với những cái khủng hoảng như thế nào. Thì với bạn á, thì mình chỉ khuyên dựa trên gọi là tham chiếu và tư vấn thôi, nhưng mà chắc chắn là tự bạn ấy sẽ có cái câu trả lời. Nếu như mà bây giờ bạn có cảm xúc với ai thì cứ hết mình với người đó đi. Nếu như bạn đang có cảm xúc với anh A thì hãy cứ hết lòng với anh A. Còn nếu như mình cảm thấy là không, thích cái anh bên này hơn, thích anh B hơn, thì mình cũng hãy hết lòng với anh đó. Nhưng quan trọng nhất là biết yêu người và biết yêu mình, biết yêu chính bản thân mình, thì lúc đó mình sẽ ưu tiên mình để có được những cái sự lựa chọn tốt nhất. Cảm ơn Vân, và chị tin là những chia sẻ của Hầu Thúy Vân sẽ giúp cho em không phải là chọn được một cái đáp án đúng, mà em sẽ biết được lòng mình muốn cái gì trước cái đã. Và những lá thư thì tụi chị đều rất là trân trọng. Đây là những cái tâm sự thật sự, giống như mình đang nhìn trước gương mà mình nhìn lại Thúy Vân 20, Liên Hoài Trinh 20, nói cho mấy em biết là thôi không sao đâu, cứ yêu đi, ai cũng cần yêu hết. Nhưng mà các em biết đó, tại vì mấy chị còn tệ hơn nữa. Mấy chị còn khủng khiếp hơn nữa. Bây giờ mấy chị tởn rồi, bây giờ mấy chị sợ là em sẽ làm lại những cái chuyện đó và mình thấy mất thời gian. Còn bây giờ thì câu chuyện sẽ khép lại đây để chúng ta đến với một không gian âm nhạc dễ thương từ chị Thúy Vân tặng cho em nè. Giống như một cái vỗ lưng nhẹ nhẹ vậy đó. Mọi chuyện sẽ ổn thôi em gái, mới 19 à. Nếu mà thấy cuộc đời đẹp thì nó sẽ đẹp thôi. Trinh cũng có một món quà dành tặng cho Vân. Biết là Vân thích thư giãn, thích những không gian tĩnh lặng để thiền nè, để ngẫm nghĩ nè, thì hy vọng là cái bộ nến và tinh dầu này là sẽ hợp với em. Cái mùi nó cũng khá là dễ chịu. Thank you chị. Nó cũng giống như không gian đấy thôi. Cảm ơn em. Vậy em tặng lại quà cho chị đi. Thì em đã chọn một cái bài hát, nhưng mà sau khi được nghe những cái chia sẻ của bạn rồi chị Trinh nãy giờ á, thì em lại thấy bài hát này nó rất là đúng, nó rất là hợp. Nó đúng chỗ nào? Thì đây là một sáng tác của nhạc sĩ Lê Hữu Hà. Bài hát Hãy yêu như chưa yêu lần nào. Mọi người thường, đặc biệt là các bậc cha mẹ, thì hy vọng là con cái mình đừng có phạm sai lầm nhiều quá, hoặc là đừng có trải nghiệm nhiều quá, mà hãy chọn một cái con đường an toàn. Nhưng mà an toàn quá thì nó đâu có gì vui đâu, nó đâu có gì thú vị ở đó. Mình phải sai lầm thì mình mới biết được là mình ngã ở đâu, mình đứng lên ở đó. Nên em hay nói với tất cả mọi người là mình đừng có cầu mong cho cuộc sống nó dễ dàng và nó bình an quá, mà mình hãy cầu mong là mỗi ngày mình sẽ càng mạnh mẽ hơn để mình đối diện với những cái khó khăn của cuộc sống. Cho nên là cái bài hát là hãy yêu như chưa yêu lần nào, là dù mình có từng thất bại hay mình có như thế nào thì hãy yêu lần nào cũng giống như lần đầu. Và không chỉ là tình cảm lứa đôi mà nó còn là tình yêu với cuộc sống, tình yêu với công việc, tình yêu với bạn bè, tình yêu với tất cả mọi thứ xung quanh. Đó là món quà em gửi cho chị Trinh với tất cả mọi người. Cảm ơn Vân, một món quà vô cùng ý nghĩa. Giống như là Vân cũng muốn là một món quà ý nghĩa trong lòng của chị và trong lòng của rất là nhiều người. Vừa đẹp mà vừa thơm. Nhưng mà chưa bao giờ cô ấy từ chối những cái gai của chính hoa hồng cả. Ai cũng cần một bông hoa hồng, nhưng mà mình vẫn thích hoa hồng có gai hơn là hoa hồng bị tuốt hết tất cả gai. Những cái gai của em sẽ đau đấy cô gái ạ. Nhưng mà nó sẽ làm cho em hoàn thiện vẻ đẹp kiêu hãnh của một bông hoa hồng sau này. Cảm ơn em, và bây giờ hãy cùng lắng nghe nhé. Hỡi anh yêu, xin anh đừng buồn. Có đôi khi em hay giận hờn, để cho anh quên đi ngày dài với bao nhiêu suy tư mệt mỏi. Mặt ngồi đây, xin anh đừng chờ, chiếc hôn đây mong anh từng giờ. Ngón tay kia xin cho hững hờ, dắt em đi về trong đợi chờ. Biết bao ngày đã qua, biết bao chiều xót xa, ngồi đêm những giọt nắng rơi rụng trước mái hiên nhà. Người sao chưa đến với ta, tình sao chưa thấy ghé qua. Dù con tim vẫn thiết tha, mộng xưa cũng vơi theo tháng ngày.
chúng mình xứng đáng có hoa hồng. Dẫu rằng tối ngủ vẫn phòng không, vẫn còn trăn trở tay gác trán, vẫn mơ ai đó hiểu nỗi lòng. Mỗi năm mình có được đôi ngày, hoa thơm rượu ngọt, áo lụa bay. Chẳng ai yêu mến nâng niu đủ, thôi tự mình vui cũng đủ đây. Hỡi anh yêu, xin anh đừng buồn, có đôi khi em hay giận hờn, để cho anh quên đi ngày dài với bao nhiêu suy tư. Mắt môi đây xin anh đừng chờ, chiếc hôn đây mong anh từng giờ, ngón tay kia xin chớ hững hờ, dắt em đi về trong đợi chờ. Biết bao ngày đã qua, biết bao chiều xót xa, ngồi đêm những giọt nắng rơi rụng trước mái hiên nhà. Người sao chưa đến với ta, tình sao chưa thấy ghé qua, dù con tim vẫn thiết tha, mộng xưa cũng vơi theo tháng ngày. Hãy yêu như chưa yêu lần nào, hãy cho nhau môi hôn ngọt ngào, để mai sau duyên ta vội vàng, mới yêu đây nay sao phụ phàng. Mắt môi đây mong anh từng giờ, chiếc hôn đây trong anh từng giờ, ngón tay kia xin chớ hững hờ, dắt em đi về trong đợi chờ. Ngón tay kia xin chớ hững hờ, dắt em đi